2 giờ đêm, 1 giờ sáng cho mình đó là mình cũng quá. Chứ Trang ngủ mấy giờ? 8 giờ chơi. Thôi 8 giờ chơi lên chuồng. Thường 9:30. 4 ổ ăn. Nhà mình 4 ổ. Đây, con ăn dưa len của vuông đó. Rồi đưa cho con cái đì Peter mỗi đứa một ổ giữ đó. Tụi nó tự giữ ăn mới giữ đâu. Dạ, thank you. Cái này rồi David. Ủa con ai nữa? Cái này rồi. All right, let's head it down. Headed down now.